The Department of Ethnography. The Department of Ethnography was created as a separate department within the British Museum in 1946, offer 140 years of gradual development from the original Department of Antiquities. It is concerned with the people of Africa, the Americas, Asia, the Pacific and parts of Europe. While this includes complex kingdoms, as in Africa, and ancient empires, such as those of the Americas, the primary focus of attention in the 20th century has been on small-scale societies. Through its collections, the department's specific interest is to document how objects are created and used, and to understand their importance and significance to those who produce them. Such objects can include both the extraordinary and the mundane, the beautiful and the banal. The collections of the Department of Ethnography include approximately 300,000 artifacts, of which about half are the product of the present century. The department has a vital role to play in providing information on non-Western cultures to visitors and scholars. To this end, the collecting emphasis has often been less on individual objects than on groups of material which allow the display of a broad range of a society's cultural expressions. Much of the more recent collecting was carried out in the field, sometimes by museum staff working on general anthropological projects in collaboration with a wide variety of national governments and other institutions. The material collected includes great technical series, for instance, of textiles from Bolivia, Guatemala, Indonesia and at areas of West Africa, or off artifact types such as boats. The latter include working examples of coracles from India, reed bores from Lake Titicaca in the Andes, kayaks from the Arctic, and dugout canoes from several countries. The field assemblages, such as those from the Sudan, Madagascar, and Yemen, include a whole range of material culture representative of one people. This might cover the necessities of life of an African herdsman or an Arabian farmer, ritual objects, or even on occasion airport art. Again, a series of acquisitions might represent a decade's fieldwork documenting social experience as expressed in the varieties of clothing and jewelry styles, tents and camel trappings from various Middle Eastern countries, or in the developing preferences in personal adornment and dress from Papua New Guinea. Particularly interesting are a series of collections which continue to document the evolution of ceremony and of material forms for which the department already possesses early, if nor the earliest, collections formed after the first contact with Europeans. The importance of these acquisitions extends beyond the objects themselves. They comfort the museum with documentation of the social context, ideally including photographic records. Such acquisitions have multiple purposes. Most significantly, they document for future change. Most people think of the cultures represented in the collection in terms of the absence of advanced technology. In fact, traditional practices draw on a continuing wealth of technological ingenuity. Limited resources and ecological constraints are often overcome by personal skills that would be regarded as exceptional in the West. Of growing interest is the way in which much of what we might see as disposable is, elsewhere, recycled and reused. With the independence of much of Asia and Africa after 1945, it was assumed that economic progress would rapidly lead to the disappearance or assimilation of many small-scale societies. Therefore, it was felt that the museum should acquire materials representing people whose art or material culture, ritual or political structures were on the point of irrevocable change. This attitude altered with the realization that marginal communities can survive and adapt in spite of partial integration into a notoriously fickle world economy. Since the 17th century, with the advent of trading companies exporting manufactured textiles to North America and Asia, the importation of cheap goods has often contributed to the destruction of local skills and indigenous markets. On the one hand, modern imported goods may be used in an everyday setting, while on the other hand other traditional objects may still be required for ritually significant events. Within this context, trade and exchange attitudes are inverted. What are utilitarian objects to a Westerner may be prized objects in other cultures, when transformed by local ingenuity,
principally for aesthetic value. In the same way, the West imports goods from other peoples and in certain circumstances categorizes them as art. Collections act as an ever-expanding database, nor merely for scholars and anthropologists, but for people involved in a whole range of educational and artistic purposes. These include schools and universities as well as colleges of art and design. The provision of information about non-Western aesthetics and techniques, not just for designers and artists but for all visitors, is a growing responsibility for a department whose own context is an increasingly multicultural European society. Ngành dân tộc học. Ngành dân tộc học được thành lập nằm tách biệt trong Bảo tàng Anh vào năm 1946 sau 140 năm từng bước phát triển từ một ngành ban đầu là ngành di tích. Ngành này liên quan đến người dân châu Phi, châu Mỹ, châu Á, Thái Bình Dương và một phần châu Âu, mặc dù bao gồm những vương quốc như châu Phi và các đế chế cổ đại, chẳng hạn như ở các nước châu Mỹ. Sự chú ý tập trung chính vào thế kỷ 20 đã hình thành một xã hội thu nhỏ. Thông qua bộ sưu tập của mình, ngành dân tộc học đặc biệt chú trọng đến tài liệu có nội dung liên quan đến những vật thể được tạo ra và được sử dụng như thế nào, và để hiểu giá trị của chúng, điều quan trọng nhất là nguồn gốc xuất xứ của chúng. Những vật thể có thể bao gồm vật thể lạ cho đến vật thể bình thường, thế tục, từ đẹp đến bình thường. Những bộ sưu tập của ngành dân tộc học bao gồm xấp xỉ 300.000 dụng cụ chế tác, đồ tạo tác, mà trong đó có khoảng một nửa là sản phẩm của thế kỷ hiện nay. Ngành dân tộc học có một vai trò sống còn trong việc cung cấp thông tin về các nền văn hóa phương Tây hiện đại cho du khách và các nhà nghiên cứu. Để đạt được mục đích này, bộ sưu tập thường ít tập trung hơn vào vật thể riêng biệt và tập trung vào nhóm tài liệu mà cho phép biểu thị một loạt các nền văn hóa. Phần lớn các hoạt động thu thập đã được thực hiện ở khu vực khai thác, thỉnh thoảng cũng được thu thập từ các nhân viên bảo tàng làm việc cho các dự án dân tộc học nói chung, liên kết với nhiều chính phủ quốc gia và các tổ chức khác. Những tài liệu được sưu tầm bao gồm hàng loạt các kỹ thuật quý giá như hãng dệt từ Bolivia, Guatemala, Indonesia và khu vực phía Tây châu Phi, hoặc các vật dụng từ tàu thuyền. Các tài liệu sưu tầm sau này bao gồm thuyền thúng từ Ấn Độ, wakeboards từ hồ Titicaca ở Andes, xuồng dọc bọc da chó biển từ vùng Arctic và thuyền độc mộc từ nhiều quốc gia. Khu vực khai thác bộ sưu tập, chẳng hạn như những bộ sưu tập đó từ Sudan, Madagascar và Yemen, bao gồm toàn bộ tài liệu văn hóa tiêu biểu về con người. Điều này có thể bao gồm những nhu cầu thiết yếu cuộc sống của những người chăn cừu ở châu Phi hoặc người nông dân ở Ả Rập, các vật thể về những nghi lễ hoặc thậm chí nghệ thuật từ sân bay. Mặt khác, một loạt các thành tựu có thể đại diện cho một công cuộc khai thác tài liệu từng giai đoạn xã hội trong một thập kỷ qua, được thể hiện qua các loại trang phục và đồ trang sức, lều bạt và bộ đồ trang sức cho lạc đà từ các quốc gia Trung Đông, hoặc vốn hiện vật tham khảo, các đồ tư trang cá nhân và các trang phục từ thời Papua New Guinea. Sự thú vị đặc biệt là một loạt các bộ sưu tập vẫn còn duy trì các tài liệu về sự biến hóa trong các nghi thức và những tài liệu vật thể do Ban dân tộc học đã sở hữu rất sớm, nếu không nói là sớm nhất. Bộ sưu tập được sưu tầm sau thời gian đầu giao lưu với người châu Âu. Ý nghĩa của những hiện vật vượt xa khỏi khía cạnh vật chất của chúng. Những tài liệu về bối cảnh xã hội trong bảo tàng tái hiện lại các sự kiện lịch sử. Thành tựu này có nhiều mục đích. Hầu như quan trọng nhất là các tài liệu cho sự thay đổi trong tương lai. Hầu hết mọi người nghĩ đến những nền văn hóa có mặt trong bộ sưu tập về sự vắng mặt của công nghệ tiên tiến. Trên thực tế, những hoạt động truyền thống thường tạo nên nhiều công nghệ tinh xảo, nguồn tài nguyên bị giới hạn và những ràng buộc về sinh thái thường được đánh bại bằng các kỹ năng cá nhân mà được xem là đặc biệt ở phương Tây.
Mọi người cũng ngày càng quan tâm hứng thú đến việc đa phần thứ chúng ta vứt đi lại được tái chế và tái sử dụng ở một nơi khác. Nhiều quốc gia ở châu Á và châu Phi giành được độc lập sau năm 1945 nếu giả định rằng nền kinh tế phát triển sẽ nhanh chóng dẫn đến sự biến mất hoặc đồng hóa của nhiều xã hội có quy mô nhỏ. Vì vậy, người ta cảm nhận rằng bảo tàng này nên lưu lại những tài liệu đại diện cho những người làm nghệ thuật, hoặc những tư liệu về văn hóa, nghi lễ hoặc các cấu trúc chính trị sắp sửa bị hủy bỏ. Thái độ này thay đổi khi nhận thức được rằng những cộng đồng láng giềng có thể tồn tại và thích nghi trong sự hội nhập vào nền kinh tế thế giới bất ổn. Kể từ thế kỷ 17, với sự xuất hiện của các công ty thương mại xuất khẩu hàng dệt may sang các nước Bắc Mỹ và châu Á, việc nhập khẩu hàng hóa giá rẻ thường góp phần thui chột đi làng nghề truyền thống địa phương và thị trường bản địa. Mặt khác, những mặt hàng nhập khẩu hiện đại có thể được sử dụng rộng rãi trong môi trường hàng ngày, trong khi các mặt hàng truyền thống khác vẫn có thể cần thiết cho những sự kiện quan trọng. Trong bối cảnh thương mại này và thái độ thay đổi được xoay chuyển, những vật dụng thiết thực của người phương Tây có thể là những đồ vật có giá trị trong các nền văn hóa khác khi được biến đổi tài tình, khéo léo của địa phương, chủ yếu về mặt thẩm mỹ. Bằng cách nào đó, phương Tây nhập khẩu hàng hóa từ các dân tộc khác và một trong số trường hợp nào đó, họ phân loại chúng như nghệ thuật. Những bộ sưu tập có vai trò như là cơ sở dữ liệu mở mà không chỉ đơn thuần là dành riêng cho những nhà nghiên cứu và các nhà nhân loại học, mà còn dành cho những người có liên quan đến ngành giáo dục và nghệ thuật. Những đối tượng này bao gồm các trường học và các trường đại học, cũng như các trường cao đẳng nghệ thuật và thiết kế. Việc cung cấp thông tin về mỹ thuật và kỹ thuật ở phương Tây hiện đại không chỉ dành cho những người thiết kế và những người nghệ sĩ, mà cho tất cả du khách muốn tìm hiểu. Là trách nhiệm ngày càng cao cho ngành dân tộc học trong bối cảnh xã hội qua từng thời kỳ là một xã hội đa văn hóa ở châu Âu ngày càng đa dạng. The Secrets of the Forest. In 1942, Alan R. Holmberg, a doctoral student in anthropology from Yale University, USA, ventured deep into the jungle of Bolivian Amazonia and searched out an isolated band of Siriano Indians. The Siriano, Holmberg later wrote, led a strikingly backward existence. Their villages were little more than clusters of thatched huts. Life itself was a perpetual and punishing search for food. Some families grew manioc and other starchy crops in small garden plots cleared from the forest, while other members of the tribe scoured the country for small game and promising fish holes. When local resources became depleted, the tribe moved on. As for technology, Holmberg noted, the Siriano may be classified among the most handicapped peoples of the world. Other than bows, arrows and crude digging sticks, the only tools the Siriano seemed to possess were two machetes worn to the size of pocket knives. Although the lives of the Siriano have changed in the intervening decades, the image of them as Stone Age relics has endured. Indeed, in many respects the Siriano epitomize the popular conception of life in Amazonia. To casual observers, as well as to influential national scientists and regional planners, the luxuriant forests of Amazonia seem ageless, unconquerable, a habitat totally hostile to human civilization. The apparent simplicity of Indian ways of life has been judged an evolutionary adaptation to forest ecology, living proof that Amazonia could not, and cannot, sustain a more complex society. Archaeological traces of far more elaborate cultures have been dismissed as the ruins of invaders from outside the region, abandoned to decay in the uncompromising tropical environment. The popular conception of Amazonia and its native residents would be enormously consequential if it were true. But the human history of Amazonia in the past 11,000 years betrays that view as myth. Evidence gathered in recent years from anthropology and archaeology indicates that the region has supported a series of indigenous cultures for 11,000 years, an extensive network of complex societies, some with populations perhaps as large as 100,000, thrived there for more than 1,000 years before the arrival of Europeans. Indeed, some contemporary tribes, including the Siriano,
still live among the earthworks of earlier cultures. Far from being evolutionarily retarded, prehistoric Amazonian people developed technologies and cultures that were advanced for their time. If the lives of Indians today seem primitive, the appearance is not the result of some environmental adaptation or ecological barrier, rather it is a comparatively recent adaptation to centuries of economic and political pressure. Investigators who argue otherwise have unwittingly projected the present onto the past. The evidence for a revised view of Amazonia will take many people by surprise. Ecologists have assumed that tropical ecosystems were shaped entirely by natural forces and they have focused their research on habitats they believe have escaped human influence. But as the University of Florida ecologist, Peter Feinsinger, has noted, an approach that leaves people out of the equation is no longer tenable. The archaeological evidence shows that the national history of Amazonia is to a surprising extent tied to the activities of its prehistoric inhabitants. The realization comes none too soon. In June 1992, political and environmental leaders from across the world met in Rio de Janeiro to discuss how developing countries can advance their economies without destroying their natural resources. The challenge is especially difficult in Amazonia. Because the tropical forest has been depicted as ecologically unfit for large-scale human occupation, some environmentalists have opposed development of any kind. Ironically, one major casualty of that extreme position has been the environment itself. While policymakers struggle to define and implement appropriate legislation, development of the most destructive kind has continued apace over vast areas. The other major casualty of the naturalism of environmental scientists has been the indigenous Amazonians, whose habits of hunting, fishing, and slash-and-burn cultivation often have been represented as harmful to the habitat. In the clash between environmentalists and developers, the Indians, whose presence is in fact crucial to the survival of the forest, have suffered the most. The new understanding of the prehistory of Amazonia, however, points toward a middle ground. Archaeology makes clear that with judicious management selected parts of the region could support more people than anyone thought before. The long-buried past, it seems, offers hope for the future. Bí mật của rừng. Năm 1942, Alan R. Holmberg, một nghiên cứu sinh tiến sĩ về nhân chủng học từ Đại học Yale, Hoa Kỳ, đã mạo hiểm đi sâu vào rừng Amazon của Bolivia và tìm kiếm một nhóm cô lập người da đỏ, Shiri Ono. Sau này, Holmberg ghi chép lại rằng người Shiri Ono có một cuộc sống thô sơ, cổ đại đến bất ngờ. Những ngôi làng của họ nhỏ hơn cả những bó lợp tranh. Đời sống ở đây là công cuộc tìm kiếm thức ăn một cách cực khổ và không bao giờ chấm dứt. Một số gia đình trồng cây sắn và các loại cây chứa tinh bột khác trong khoảng vườn nhỏ được khai hoang từ rừng, trong khi các thành viên còn lại của bộ tộc lùng sục khắp nơi để săn thú nhỏ và những cái hố hứa hẹn có nhiều cá. Khi nguồn tài nguyên trong khu vực bị cạn kiệt, bộ lạc sẽ di chuyển đi nơi khác. Homer lưu ý rằng nếu xét về mặt kỹ thuật thì người Shiri Ono có thể được phân vào nhóm những tộc người kém phát triển nhất thế giới. Ngoại trừ cung, tên và những thanh que dùng để đào, thì loại công cụ duy nhất mà người Shiri Ono có là hai thanh rựa nhỏ được mài thành kích cỡ của loại dao bỏ túi. Mặc dù từ đó đến nay, đời sống của người Shiri Ono đã thay đổi, nhưng hình ảnh về họ như những biểu tượng từ thời đồ đá thì vẫn còn đó. Thật vậy, trong nhiều khía cạnh, Shiri Ono mô phỏng khái niệm phổ biến về cuộc sống ở Amazonia. Đối với các nhà quan sát bình thường cũng như các nhà khoa học tự nhiên có ảnh hưởng và các nhà quy hoạch khu vực, những khu rừng rậm rạp của Amazonia có vẻ như vĩnh viễn không thể chinh phục được, môi trường sống hoàn toàn thù địch với nền văn minh của con người. Sự đơn giản, rõ ràng của cách sống người Ấn Độ đã được đánh giá là một sự thích ứng tiến hóa với sinh thái rừng. Bằng chứng sống là Amazonia không thể duy trì một xã hội phức tạp hơn.
Các dấu vết khảo cổ của các nền văn hóa phức tạp hơn đã bị loại bỏ, như là tàn tích của quân xâm lược từ bên ngoài khu vực bị bỏ rơi để phân rã trong môi trường nhiệt đới kiên quyết. Quan niệm phổ biến về Amazonia và người dân bản địa của nó sẽ là hậu quả rất lớn nếu nó là sự thật. Thế nhưng lịch sử con người ở vùng Amazon trong hơn 11.000 năm qua đã xóa tan nhận định này. Bằng chứng thu thập được trong những năm gần đây từ nhân chủng học và khảo cổ học cho thấy khu vực này đã được hỗ trợ bởi một loạt các nền văn hóa bản địa trong 11.000 năm, một mạng lưới rộng lớn các xã hội phức tạp, một số có dân số có thể lên tới 100.000 năm trước khi người châu Âu đến. Thật vậy, một số bộ tộc đương đại, bao gồm cả Siriono, vẫn còn sống trong số các công trình đào đắp của các nền văn hóa trước đó. Khác với những người chậm phát triển tiến hóa, người Amazon thời tiền sử đã phát triển các công nghệ và nền văn hóa tiên tiến cho thời đại của họ. Nếu đời sống của người thổ dân ngày nay có tỏ ra nguyên thủy, thì đó cũng không phải là kết quả của một số sự thích nghi môi trường hoặc rào cản sinh thái. Thật ra nó xuất phát từ sự thích nghi mới gần đây sau hàng thế kỷ chịu sức ép kinh tế và chính trị. Những nhà điều tra nào đưa ý kiến phản đối thì rõ ràng họ đã vô ý đem hiện tại quy chiếu vào quá khứ. Bằng chứng cho một cái nhìn khác về rừng rậm Amazon sẽ khiến nhiều người ngạc nhiên. Các nhà sinh thái học cho rằng các hệ sinh thái nhiệt đới đã được hình thành hoàn toàn bởi các lực lượng tự nhiên, và họ đã tập trung nghiên cứu về môi trường sống mà họ tin rằng đã thoát khỏi ảnh hưởng của con người. Tuy nhiên, theo nhà sinh thái học Peter Franzinger thuộc trường Đại học Florida, phương pháp tiếp cận bỏ qua yếu tố con người đã không còn phù hợp, chính xác. Bằng chứng khảo cổ học cho thấy lịch sử tự nhiên của vùng rừng rậm Amazon thật ra lại gắn bó rất mật thiết với hoạt động của các cư dân thời tiền sử. Sự hiện thực hóa không đến quá sớm. Tháng 6 năm 1992, các nhà lãnh đạo chính trị và môi trường trên khắp thế giới đã gặp nhau tại Rio de Janeiro để thảo luận làm thế nào các nước đang phát triển có thể thúc đẩy nền kinh tế mà không hủy hoại tài nguyên thiên nhiên. Thách thức này đặc biệt khó khăn ở Amazonia bởi vì rừng nhiệt đới được miêu tả là không phù hợp với sinh thái đối với nghề nghiệp quy mô lớn của con người. Một số nhà môi trường đã phản đối sự phát triển của bất kỳ loại nào. Trớ trêu thay, nạn nhân chủ yếu của tình trạng đặc biệt này lại chính là môi trường. Mặc dù các nhà hoạch định chính sách đang nỗ lực để xác định và thực hiện các văn bản pháp luật thích hợp, nhưng sự phát triển của loại phá hoại đã tiếp tục diễn ra trên diện rộng. Các nạn nhân chính khác của các nhà khoa học môi trường là những người Amazon gốc bản địa. Những thói quen săn bắt, đánh bắt cá và canh tác nương rẫy thường được coi là có hại cho môi trường sống. Trong cuộc đụng độ giữa các nhà môi trường và các nhà phát triển, người da đỏ có sự hiện diện thực sự quan trọng đối với sự sống còn của rừng đã phải chịu đựng nhiều nhất. Tuy nhiên, hiểu biết mới về rừng rậm Amazon thời tiền sử đã cho thấy xu thế hướng đến sự thỏa hiệp. Khảo cổ học làm rõ rằng với sự quản lý hợp lý, các khu vực được lựa chọn trong khu vực có thể hỗ trợ nhiều người hơn bất cứ ai nghĩ trước đây. Quá khứ chôn vùi lâu năm giờ đây dường như đang mang lại hy vọng cho tương lai. Highs and lows. Hormone levels, and hence our moods may be affected by the weather. Gloomy weather can cause depression, but sunshine appears to raise the spirits. In Britain, for example, the dull weather of winter drastically cuts down the amount of sunlight that is experienced, which strongly affects some people. They become so depressed and lacking in energy that their work and social life are affected. This condition has been given the name SAD, seasonal affective disorder. Sufferers can fight back by making the most of any sunlight in winter and by spending a few hours each day under special, full-spectrum lamps.
These provide more ultraviolet and blue-green light than ordinary fluorescent and tungsten lights. Some Russian scientists claim that children learn better after being exposed to ultraviolet light. In warm countries, hours of work are often arranged so that workers can take a break, or even a siesta, during the hottest part of the day. Scientists are working to discover the links between the weather and human beings' moods and performance. It is generally believed that tempers grow shorter in hot, muggy weather. There is no doubt that crimes against the person rise in the summer, when the weather is hotter, and fall in the winter when the weather is colder. Research in the United States has shown a relationship between temperature and street riots. The frequency of riots rises dramatically as the weather gets warmer, hitting a peak around 27 to 30 degrees Celsius. But is this effect really due to a mood change caused by the heat? Some scientists argue that trouble starts more often in hot weather merely because there are more people in the street when the weather is good. Psychologists have also studied how being cold affects performance. Researchers compared drivers working in icy cold water at 5 degrees Celsius with others in water at 20 degrees Celsius, about swimming pool temperature. The colder water made the divers worse at simple arithmetic and other mental tasks. But significantly, their performance was impaired as soon as they were put into the cold water, before their bodies had time to cool down. This suggests that the low temperature did not slow down mental functioning directly, but the feeling of cold distracted the divers from their tasks. Psychologists have conducted studies showing that people become less skeptical and more optimistic when the weather is sunny. However, this apparently does not just depend on the temperature. An American psychologist studied customers in a temperature-controlled restaurant. They gave bigger tips when the sun was shining and smaller tips when it wasn't, even though the temperature in the restaurant was the same. A link between weather and mood is made believable by the evidence for a connection between behavior and the length of the daylight hours. This in turn might involve the level of a hormone called melatonin, produced in the pineal gland in the brain. The amount of melatonin falls with greater exposure to daylight. Research shows that melatonin plays an important part in the seasonal behavior of certain animals. For example, food consumption of stags increases during the winter, reaching a peak in February/March. It falls again to a low point in May, then rises to a peak in September, before dropping to another minimum in November. These changes seem to be triggered by varying melatonin levels. In the laboratory, hamsters put on more weight when the nights are getting shorter and their melatonin levels are falling. On the other hand, if they are given injections of melatonin, they will stop eating altogether. It seems that time cues provided by the changing lengths of day and night trigger changes in animals' behavior, changes that are needed to cope with the cycle of the seasons. People's moods too have been shown to react to the length of the daylight hours. Skeptics might say that longer exposure to sunshine puts people in a better mood because they associate it with the happy feelings of holidays and freedom from responsibility. However, the belief that rain and murky weather make people more unhappy is borne out by a study in Belgium, which showed that a telephone counseling service gets more telephone calls from people with suicidal feelings when it rains. When there is a thunderstorm brewing, some people complain of the air being heavy and of feeling irritable, moody and on edge. They may be reacting to the fact that the air can become slightly positively charged when large thunderclouds are generating the intense electrical fields that cause lightning flashes. The positive charge increases the levels of serotonin, the chemical involved in sending signals in the nervous system. High levels of serotonin in certain areas of the nervous system make people more active and reactive and, possibly, more aggressive. When certain winds are blowing, such as the Mistral in southern France and the Fein in southern Germany, mood can be affected, and the number of traffic accidents rises. It may be significant that the concentration of positively charged particles is greater than normal in these winds. In the United Kingdom, 400,000 ionizers are sold every year. These small machines raise the number of negative ions in the air in the room. Many people claim they feel better in negatively charged air. Nhiệt độ cao và thấp, mức độ hormone làm tâm trạng của chúng ta có thể bị ảnh hưởng bởi thời tiết. Thời tiết u ám có thể gây ra trầm cảm,
nhưng ánh nắng mặt trời xuất hiện làm nâng cao tinh thần. Ví dụ ở Anh, thời tiết khắc nghiệt của mùa đông, lượng ánh sáng mặt trời giảm mạnh, mà qua mùa này gây ảnh hưởng mạnh mẽ đến một số người. Họ trở nên trầm cảm và thiếu năng lượng, điều đó làm cho công việc và đời sống xã hội của họ bị ảnh hưởng. Tình trạng này đã được đặt tên là SAD, rối loạn mãn tính. Những người bệnh có thể chống lại bằng cách tận dụng hầu hết ánh sáng mặt trời vào mùa đông và dành một vài giờ mỗi ngày dưới đèn đặc biệt đầy đủ quang phổ. Chúng cung cấp nhiều ánh sáng cực tím và xanh lục hơn ánh sáng huỳnh quang và đèn Wolfram thông thường. Một số nhà khoa học Nga cho rằng trẻ em học tốt hơn sau khi tiếp xúc với ánh sáng cực tím. Ở những quốc gia ấm áp, giờ làm việc thường được bố trí sao cho người lao động có thể nghỉ ngơi hoặc thậm chí là ngủ trưa vào thời gian nóng nhất trong ngày. Các nhà khoa học đang nghiên cứu để khám phá mối liên hệ giữa thời tiết với tâm trạng và hoạt động của con người. Nhìn chung, người ta tin rằng những cơn nóng giận phát triển ngắn hơn trong thời tiết nóng oi bức. Không có nghi ngờ gì về tội ác con người tăng vào mùa hè khi trời nóng hơn và giảm vào mùa thu khi trời lạnh hơn. Nghiên cứu ở Hoa Kỳ đã cho thấy một mối quan hệ giữa nhiệt độ và các cuộc bạo loạn đường phố. Tần số các cuộc bạo loạn tăng lên đáng kể khi thời tiết ấm hơn, chạm tới đỉnh cao khoảng 27 đến 30 độ C, nhưng ảnh hưởng này thực sự là do một sự thay đổi tâm trạng gây ra bởi nhiệt. Một số nhà khoa học cho rằng rắc rối bắt đầu xảy ra thường xuyên hơn trong thời tiết nóng bởi vì có nhiều người trên đường phố. Các nhà tâm lý học cũng đã nghiên cứu nhiệt độ lạnh ảnh hưởng đến hiệu suất như thế nào. Các nhà nghiên cứu so sánh những thợ lạnh làm việc trong nước lạnh băng giá 5 độ C với những người khác trong nước 20 độ C về nhiệt độ bể bơi. Nước lạnh làm cho thợ lạnh kém hơn khi tính toán số học đơn giản và các công việc trí óc khác. Nhưng quan trọng, hiệu suất của họ bị suy giảm ngay khi họ được đưa vào trong nước lạnh, trước khi cơ thể của họ có thời gian để mát hơn. Điều này cho thấy nhiệt độ thấp đã không làm chậm chức năng trí óc trực tiếp, nhưng cảm giác lạnh làm các thợ lạnh phân tâm nhiệm vụ. Các nhà tâm lý học đã tiến hành nhiều nghiên cứu cho thấy rằng con người ít hoài nghi và lạc quan hơn khi thời tiết nắng nóng. Tuy nhiên, điều này dường như không chỉ phụ thuộc vào nhiệt độ. Một nhà tâm lý Mỹ đã nghiên cứu khách hàng trong một nhà hàng có kiểm soát nhiệt độ. Họ bỏ tiền nhiều hơn khi mặt trời đang chiếu sáng và ít hơn khi không có ánh mặt trời, mặc dù nhiệt độ trong nhà hàng là như nhau. Một mối liên hệ đáng tin giữa thời tiết và tâm trạng, bởi những bằng chứng cho một mối liên hệ giữa hành vi và độ dài của số giờ ban ngày. Lần lượt những điều này có thể liên quan đến mức độ của một hormone được gọi là melatonin đã sản xuất trong tuyết tùng ở não. Lượng melatonin giảm khi tiếp xúc nhiều hơn với ánh sáng ban ngày. Nghiên cứu cho thấy rằng melatonin đóng một phần quan trọng trong hành vi theo mùa của một số động vật nhất định. Ví dụ, lượng tiêu thụ thực phẩm tăng lên trong mùa đông đạt mức cao nhất vào tháng 2, tháng 3. Nó lại rơi xuống mức thấp vào tháng 5, sau đó tăng lên đỉnh vào tháng 9, trước khi giảm xuống mức thấp nhất vào tháng 11. Những thay đổi này dường như được kích hoạt bởi các mức melatonin khác nhau. Trong phòng thí nghiệm, chuột đồng béo lên khi ban đêm trở nên ngắn hơn và mức melatonin giảm. Mặt khác, nếu chúng được tiêm melatonin, chúng sẽ ngừng ăn uống hoàn toàn. Có vẻ như các tín hiệu thời gian được cung cấp bằng thay đổi độ dài ngày và đêm, gây nên những thay đổi trong hành vi của động vật, thay đổi cần thiết để đối phó với chu kỳ của các mùa. Tâm trạng của con người cũng vậy, đã được chứng minh là chống lại độ dài của các giờ ban ngày. Những người hoài nghi có thể nói rằng tiếp xúc lâu hơn với ánh nắng mặt trời làm con người cảm thấy tâm trạng tốt hơn, bởi vì họ liên tưởng nó với những xúc cảm hạnh phúc của kỳ nghỉ và sự thoát khỏi trách nhiệm.
Tuy nhiên, niềm tin rằng mưa và thời tiết xấu làm cho mọi người ít hạnh phúc được điều tra bởi một nghiên cứu ở Bỉ, cho thấy một dịch vụ tư vấn qua điện thoại nhận được nhiều cú điện thoại từ những người có cảm giác tự tử khi trời mưa. Khi có một cơn mưa bão, một số người phàn nàn về không khí nặng và cảm thấy khó chịu, buồn rầu và nguy khốn. Họ có thể bị phản ứng với thực tế rằng không khí có thể trở nên tích điện dương khi sấm sét lớn, tạo ra các điện trường cường độ cao gây nên các tia sét. Điện tích dương làm tăng mức serotonin, một chất hóa học liên quan đến việc gửi tín hiệu vào hệ thần kinh. Mức serotonin cao ở một số khu vực của hệ thần kinh làm cho người ta hoạt động nhiều hơn và phản ứng hơn, có thể là hung dữ hơn. Khi gió thổi mạnh, chẳng hạn như Mistral ở miền Nam nước Pháp và Fon ở miền Nam nước Đức, tâm trạng có thể bị ảnh hưởng và số vụ tai nạn giao thông tăng lên. Có thể đáng kể các hạt tích điện dương lớn hơn bình thường trong những cơn gió này. Ở Anh có khoảng 40.000 máy lọc không khí được bán hàng năm. Những máy móc nhỏ này làm tăng số ion âm trong không khí trong phòng. Nhiều người cho rằng họ cảm thấy tốt hơn trong không khí tích điện âm.